tôi xin nói điều này để quý vị đừng sợ. I just want to assure you, don't be afraid. Là thờ phượng của chúng tôi không có dài lâu như vậy đâu. This is not the typical length of our service. We know a lot shorter. Hôm nay là chủ nhật đặc biệt lắm thì chúng tôi mới có nhiều chương trình như vậy. But today is a special day, so we have a lot of programs for you. Quý vị là những người nói tiếng Anh thì cũng đừng có sợ là tại sao mà tiếng Việt nhiều quá. And if you are an English speaker here, please also don't be afraid. That's why so many Vietnamese songs. Tuần tới quý vị trở lại thì quý vị sẽ không thấy một chữ tiếng Việt đâu, vì là giờ thờ phượng tiếng Anh. Next time you come back, you won't see a single Vietnamese word because we have a separate English service hour. Cảm ơn Chúa, chúng ta đến trong giờ học lời Chúa. Xin chúng ta hiện tại trong giờ chúng ta cầu nguyện. Let's come together and pray. Chúng con cảm ơn Chúa trong những giờ qua. We thank the Lord for this past hour. Giờ đây chúng con xin Chúa Thánh Linh ngài dạy dỗ chúng con. We ask, Father Lord, that your Holy Spirit will teach us. Để lời của Chúa giúp đỡ chúng con luôn. That your word will help us. Để chúng con sống trên nước này luôn làm nên hiển danh Chúa. That we can live and give you glory. Chúng con tạ ơn Chúa và chúng con cầu nguyện. We thank you. Trong danh Chúa. In Jesus' name I pray. Amen. Buổi sáng này là buổi sáng phục sinh. This morning is Easter Sunday. Chúng ta đến tương lại với nhau để tưởng nhớ. And we come together to remembrance of Jesus' resurrection. Thường chúng ta đến tương lại với nhau thì chúng ta chỉ tập trung và suy nghĩ về sự sống lại của Chúa. And normally when we come together, we only think about the resurrection itself. Nhưng mà chúng ta quên rằng là sự sống lại của Chúa nó là một chặng đường, một hành trình quý vị. But we forget that the resurrection is actually a journey that Jesus went through. Sự sống lại không bao giờ xảy ra nếu không có những hành trình này. The resurrection of Jesus wouldn't happen without his long journey. Chúng ta nhớ cuộc hành trình này đó là Chúa đã đi qua chặng đường ở tại Gethsemane. Through the journey, Jesus went through the Garden of Gethsemane. Là nơi mà Chúa đã cầu nguyện đến nỗi mà mồ hôi trở nên như máu. The place where he prayed so much that his sweat become blood. Bởi vì Chúa biết rằng là Because he know that trên đoạn đường mà đến đoạn Gô-tha sẽ nhiều những khổ nạn xảy ra. the way to the cross would suffer many physical pain. Mà nếu không đến chặng đường của Gethsemane vườn để cầu nguyện thì Chúa không thể làm được. Without the night of prayer at the Gethsemane garden, he would not be able to endure the next day. Và cái chặng đường kế tiếp nữa đó là chặng đường của Via Dolorosa hay là con đường khổ nạn. And then he would have to go on the road of Via Dolorosa. Chúa không có đi thẳng vào con đường khổ nạn, nhưng mà Chúa đi qua con đường cầu nguyện. So he passed through the journey of prayer and the journey of suffering. Rồi mới tới con đường khổ nạn. And then he went to the journey of death. Khi con đường khổ nạn rồi đó thì Chúa mới đến con đường đến Golgotha là ngôi cái đồi để người ta đóng đinh Chúa. And then he'll drive at the Golgotha hill where they crucify him. Rồi mới đến ngôi mộ trống quý vị. And then he'll drive at the tomb. 12 sứ đồ và cũng như những sứ đồ đầu tiên đó quý vị, họ đã sẵn lòng đi qua những chặng đường này. And the 12 disciples who followed Jesus, they were ready to follow the same journey that Jesus went through. Họ đã sẵn lòng chết đi cái bản chất con người cũ của họ. They were ready to die to their old self. Đó là cái đoạn đường đi ở trên mình gọi là Via Dolorosa, con đường khổ nạn của quý vị. And they went through the same route of suffering. We'll call it the Via Dolorosa route. Nếu quý vị thực sự theo Chúa đó, quý vị sẽ đi qua con đường khổ nạn này. And if you truly believe him, follow him, I assure you, you will also suffer through the journey. Giống như Chúa Giêsu phải đi qua đoạn đường này, người ta nhổ nước miếng vào mặt Chúa. He walked through this road and then people were spitting on him. Nhưng mà Chúa im lặng. But he remained silent. Nếu người nào nhổ nước miếng vào mặt quý vị đó, quý vị yên lặng và bỏ đi đó, có dễ không quý vị? Can you remain silent when people spitting in your face? Không dễ chút nào hết. It's not easy. Hết sức là khó. It's very difficult. Và trên đoạn đường đó người ta phỉ báng Chúa, nhục mạ Chúa, insult Chúa rất là nhiều quý vị. And on that road, people insult him and make shame of him, make fun of him. Họ lấy cây họ gõ vào đầu Chúa.
and they used stick to beat him up. Mà Chúa đã đi qua chặng đường này. But he went through that route. Nếu Chúa sống trong xác thịt đó, cái bản chất con người đó thì không thể nào đi qua đoạn đường khổ nạn được hết. If Jesus only lived in his flesh, he would not be able to endure that road. Và rồi Chúa đến ở trên đồi Golgotha quý vị. And finally he arrived on the hill of Golgotha. Đồi Golgotha khi mà Chúa bị đóng đinh trên thập tự giá đó thì không có chết liền quý vị. And on that hill when they crucified him, he didn't die right away. Khi mà ở trên thập tự giá nó phải có một thời gian dài và nó chết. And on that cross there was many long hours of suffering. Rồi sau đó thì Chúa mới đi đến ngôi mộ trống là sự sống lại. And finally he died and he comes to the tomb and the resurrection. Ngày hôm nay chúng ta là con cái Chúa, chúng ta đến ngày lễ phục sinh đó thì chúng ta chỉ tập trung vào vấn đề sống lại và đắc thắng. So this morning, normally when we come to Easter, we focus only on the resurrection, the victory of the resurrection. Và chúng ta không muốn đi qua chặng đường mà Chúa đi qua, vậy đừng có đi vô cầu nguyện và cũng đi qua con đường khổ nạn cũng không bị đóng đinh. We want to claim on that victory, but we don't want to know anything about the suffering that Jesus has to went through. Chúa ơi, con đến xin đến nhà Chúa là cho con sống lại là được rồi. Jesus, I come to your house and give me the new salvation, new resurrection. Điều đó sẽ không bao giờ xảy ra quý vị. But that just don't happen. Đó là chặng đường thì nó phải bắt đầu và ở giữa và đến cái điểm cuối. All journey has beginning, the middle, and the end. Quý vị không thể nào mà đi đến ngôi mộ trống là sự sống lại, sự biến đổi, sự sống mới mà lại không đi qua ba chặng đường trước. I tell you, you won't arrive at the resurrection with a new beginning without going through the journey. Buổi sáng nay chúng ta sẽ trở lại trong buổi lễ phục sinh và đi qua từng chặng đường này để thấy coi mình đã đi đến chặng đường nào. This morning, let's look through the journey Jesus went through and see where we are at. Và xin Chúa giúp đỡ chúng ta quý vị. May our Lord help us this morning. Để chúng ta phải đi từng bước một. So we walk step by step. Hồi đó tôi giúp môn mục sư Timothy Dinker lâu lắm rồi. Để ông dạy tiếng Anh thì tôi dịch lại cho cộng đồng Việt Nam của mình. A long time ago, I was helping this pastor named Timothy. He was teaching English and I was translating Vietnamese for him. Thì lúc đó là tôi cũng mới lớn thôi, mấy cô chú mà đi học tiếng Anh đó nói: con ơi, con nói mục sư này dạy cho cô chú sao đó, tự nhiên biết nói thôi, đừng có dạy văn phạm từ ngữ cái gì đó nhiều quá, dạy sao biết nói là được rồi. And the people were telling me that, hey, like tell the pastor just when he teaches English, just focus on speaking and don't teach us grammar and everything else. Dạ ra là tôi đến thì cũng nói lại với mục sư ơi, con nói cho mục sư biết là mấy người này nói với mục sư dạy làm sao đó để cho họ tự động biết nói thôi mục sư. And so I come tell pastor, when you teach people English, just to teach them how to speak. That's it. Mục sư nó không được. The pastor said, no, I can't do that. Phải đi từng bước một rồi mới học nói được. So we have to step through the steps to help them to be able to speak English. Học chữ xong học văn phạm. So you start with the alphabets and you start teaching grammar. Học nghe. And you learn how to listen. Rồi học nói. And then finally you learn how to speak. Mà nếu mà chúng ta không đi qua những chặng đường đó mà chúng ta chỉ muốn đi con đường ngắn đó thì nó không được quý vị. And we want to skip through the alphabet and went straight to speaking. We won't get there. Chúa muốn tất cả chúng ta sẽ đi con đường đắc thắng là con đường sống lại. The Lord wants us to be able to arrive at the place of victory. Tôi xin nhắc lại quý vị buổi sáng nay đề tài là hành trình của sự sống lại. So this morning the sermon topic is the journey of the resurrection. Chúng ta phải cùng với Chúa đi qua từng chặng đường. We have to walk with Him through this journey. Chặng đường đầu tiên là chặng đường ở tại vườn Gethsemane. The first place is the Garden of Gethsemane. Ở trong Luca đoạn 22 câu 44, tôi xin đọc cho quý vị câu này. I'm going to read to you from Luke chapter 22 verse 44. Trong con rất đau thương Ngài cầu nguyện, càng thiết mồ hôi trở nên như giọt máu lớn rơi xuống đất. And being in agony, he was praying very fervently, and his sweat became like drops of blood falling down upon the ground. Tôi không cần giải thích cho quý vị lý do tại sao mà cầu nguyện đến nỗi mà mồ hôi trở nên như máu. I don't need to explain to you how to pray to the point of sweating blood. Tôi tin rằng quý vị đã đọc qua những tài liệu đó. I'm sure you have seen this verse and heard this verse before. Nhưng mà ở đây tôi muốn nói với quý vị rằng là cái sự cầu nguyện của Chúa tại đây đó không phải là một cái sự cầu nguyện mà nói chuyện thông thường với con và cha. And I'm telling you, this prayer here was not just a typical conversation between the father and the son.
Nhưng mà cái cầu nguyện này là cầu nguyện của cuộc chiến tâm linh đó quý vị. And Jesus was praying for a spiritual battle that's about to happen. Tại vì Chúa biết Chúa sẽ đi đến con đoạn đường Via Dolorosa, con đường khổ nạn, và Chúa phải tranh chiến với cái xác. Jesus knows that he's about to go on the road suffering, and he knows he has to battle with his flesh. Chúa biết rằng là nếu Chúa không đến trong rừng Gethsemane thì không bao giờ Chúa đến cái đồi Golgotha và đến vào một chấm được. He knows that if he didn't win the spiritual battle, he won't be able to continue to suffer. Cho nên Chúa đến và Chúa cầu nguyện thiết tha đến nỗi mà máu và mồ hôi lẫn với nhau nhỏ xuống giống như những giọt máu. So he prayed so hard that his blood and his sweat become one and drop down. Buổi sáng nay nếu quý vị muốn rằng tôi cũng muốn được Chúa Ngài dẫn đi và được đến sự đắc thắng và sự sống lại. This morning, if you tell me you want to be able to walk with the Lord in victory and achieve the resurrection, thì chúng ta phải hết lòng đến với Chúa ở trong thời gian để chúng ta cầu nguyện trong sự chinh chiến quý vị. Then we have to come to a place of prayer. Ở tại đây quý vị có bao nhiêu người tại đây thực sự trong đời sống của mình mỗi ngày có một cái vườn Gethsemane để mình cầu nguyện tranh chiến? How many of you have a place, the Garden of Gethsemane, that you come and pray for your spiritual battle? Chúa Giêsu còn phải cầu nguyện tranh chiến như vậy, chúng ta là ai mà chúng ta không cần cầu nguyện tranh chiến? Jesus himself had to pray through that. How can we not? Nếu chúng ta không kinh nghiệm trong sự cầu nguyện thì chúng ta không bao giờ kinh nghiệm được sự đổi mới, sự đắc thắng được. If we don't experience and have experience in prayer, we will not experience the victory. Nguyện xin Chúa giúp đỡ chúng ta buổi sau này, chúng ta theo Chúa để chúng ta đi qua chặng đường của vườn Gethsemane. May the Lord help us so we can follow Him to the Garden of Gethsemane. Nếu quý vị ôn lại trong chặng đường mình đi với Chúa và mình chưa bao giờ thực sự đi đến giai đoạn đắc thắng. If you look back at your walk with God and you haven't get to the place of victory, thì buổi sáng nay quý vị chúng ta phải nhớ lại là vì mình chưa có cái vườn Gethsemane ở trong đời sống của mình. could it be that you haven't prayed? Bởi vì mình không hết lòng cầu nguyện trong sự tranh chiến quý vị. Because we haven't put our heart in praying for our spiritual battle. Có nhiều người tôi hỏi về Chúa trong những năm qua thì có nhiều con cái Chúa thường đến nói như vậy. I've been serving God and there's many people that come to me and tell me, Mục sư làm sao để tôi chết cái bản chất con người cũ này? Pastor, how do I die to my old self? How can I become a new person? Làm sao để tôi không có tức giận và nói những cái lời nói làm tổn thương đến những người xung quanh tôi? How can I stop being angry at my family? Thì cái điều tôi nói với họ rằng là anh và chị đã có cái vườn Gethsemane để cầu nguyện chưa? So I tell them and ask them, do you have a place, a garden of prayer? Nếu quý vị không đến trên đầu gối và hết lòng cầu nguyện với Chúa, tranh chiến ở trong sự cầu nguyện thì chúng ta không bao giờ kinh nghiệm được đắc thắng đâu quý vị. If you're not on your knee begging God to fight your spiritual battle, you will not experience victory. Có một trường hợp ngoại lệ. There's one exception. Mà quý vị không cần cầu nguyện. And you don't need to pray. Trường hợp đó là quý vị sống thánh khiết và tốt hơn Chúa Giêsu. If you are live the more holy and more righteous place in Jesus Christ Himself. Điều kiện là quý vị thánh thiện hơn Chúa Giêsu. If you are more holy than Jesus. Nếu trong nội chúng ta tại đây nhìn nhận rằng là tôi là một tội nhân và cần được thay đổi. But if you recognize that you are a sinner and you need to be changed. Mà quý vị không theo bước đường của Chúa đến ở trong đầu gối của mình trong sự hết lòng cầu nguyện với Chúa. And you don't follow Jesus and stand on your knee and pray. Tranh chiến với Chúa. And fight a battle with Him. Tranh chiến với thể xác. Fight the flesh. Và với ma quỷ quý vị. And against the devil. Quý vị thường thấy tôi vào trong nhà thờ thì quý vị gặp có bao giờ quý vị thấy tôi mặt sầu não mà quý vị thấy thường là tôi rất là vui vẻ và rất là bình thường. When you come to church, you see me normally with a smiling face, and you don't see me depressed. Nhưng mà quý vị ơi, tôi nói cho quý vị điều này để chúng ta học chung với nhau. And I want to tell you this. Mỗi một ngày tôi bước đi với Chúa. Every day I walk with the Lord. Là mỗi hàng bao nhiêu giờ phải cầu nguyện trong nước mắt của quý vị. And there's many of hours in prayers and in tears.
Không phải tự nhiên tôi đến cái nhà thờ và tôi giảng lời Chúa cho quý vị. It's not just natural for me to come and speak to you guys. Vì nếu tôi chưa sống đắc thắng thì tôi không bao giờ có thể giảng cho quý vị được. Because if I don't walk through the suffering and the praying, I will not be able to preach to you. Nếu con người tôi đầy xác thịt, tôi không thể đứng đây để giải cho quý vị những cái điều mà Chúa dạy nữa. If I'm controlled by my flesh, I won't be able to stand up here and preach to you. Nếu trong lòng tôi đầy sự cay đắng, tôi không thể nào đứng lên đây giảng quý vị là đừng cay đắng nữa. If my heart is full of hatred, I will not be able to tell you to stop being hatred. Nếu miệng tôi luôn luôn nói những lời dối trá mà tôi đứng đây tôi nói với quý vị là đừng bao giờ nói dối nữa. If my mouth is full of lies, I cannot tell you to stop lying. Thì quý vị ơi, nếu tôi đứng lên trước mặt Chúa và nói như vậy đó, Đức Chúa Trời là đứng sẽ cầm roi quất tôi nặng lắm đó quý vị. Because God is going to discipline me if I do so. Tôi hoàn toàn tin Đức Chúa Trời Ngài đang ở tại hiện diện tại đây. I truly believe the Lord is here with us this morning. Chúa Thánh Linh đã hiện diện tại đây. The Holy Spirit is with us this morning. Ngài nghe từng lời nói của tôi. He's listening to every one of my Ngài thấy words. từng tấm lòng của quý vị. He sees every one of our hearts. Mà nếu chúng ta đi với Chúa và chúng ta không thực sự đi vào vườn Bethesda cầu nguyện để đắc thắng thì đời sống chúng ta không bao giờ kinh nghiệm được sự And đổi if mới. we don't go and be like Him and pray and ask for His help, we will not experience victory. Con người của mình có sự mâu thuẫn đó quý vị. As human beings, we are very conflicting. Chúng ta đang ôm trái bom mà chúng ta lại không bao giờ chịu từ bỏ nó. We're holding on to a bomb and a grenade, and we don't want to let it go. Quý vị biết con người cũ của mình đó là những lựu đạn, những trái bom mà mình cứ ôm hoài. Do you know that your own self and your flesh are like a grenade that you're holding on to? Vì chúng ta cứ ôm và không cậy Chúa để thay đổi nó nổ bất cứ lúc nào. And we're holding on to that instead of holding on to Jesus, and that thing is going to explode anytime. Ông chồng gần mình, bà vợ gần mình, người con gần mình. Và cái bản chất cũ nó khiến cho chúng ta đau khổ. And your husband and your sons and your daughters around you is going to suffer. Thực sự Chúa đã sống lại và đắc thắng có quý vị. It's hard to live a victorious life. Có những người đã được Chúa được thay đổi và được sống lại với Chúa. There are many people that have been transformed by God and become a new being. Họ thực sự được Chúa đổi mới quý vị. They were truly changed by God. Tôi được đổi mới không phải là vì tôi tốt hơn quý vị, nhưng mà bởi vì tôi đầu phục Chúa và tìm kiếm Chúa, nhờ cậy Chúa giống như là Chúa đã đi vào vườn Gethsemane. The people that have a transformed life doesn't mean they're better than you. It just means they submit to God and they come to pray and ask God for help. Sau đây quý vị nói rằng là thôi tôi không có cần cầu nguyện đâu, một sư. And you might tell me, I don't need to pray, Pastor. Cầu nguyện chỉ cho những người yếu đuối thôi. The prayer is for weak people. Vậy thì chính Chúa Giêsu cũng yếu đuối đó quý vị. Then Jesus Himself is weak. Quý vị đang mạnh hơn Chúa đó. Are you stronger than Jesus Himself? Cho nên quý vị không cần cầu nguyện. Then you don't need to pray. Nhưng mà thực tế không ai mạnh hơn Chúa đâu. But truly, no one is stronger than God Himself. Tất cả chúng ta cần phải đến là trong cái vườn cầu nguyện. We all need to come to pray. Hét lòng kêu la khóc lóc với Chúa. Cry out to God. Có những cái điều gì buổi sáng nay quý vị hãy xét lại, Ngài Chúa sống lại rồi, tại sao tôi vẫn phải sống ở trong cái sự chết này? And we look and ask ourselves, if Jesus truly resurrected and we're supposed to live a victorious life, why am I still living like this? Tại vì quý vị vẫn còn sống ở trong cái xác thịt và không hết lòng cầu nguyện xin Chúa làm việc. Because maybe we're still living in our flesh and we haven't prayed to Him and asked for His help. Và không kêu la lên với Chúa. And we don't truly cry out to Him. Không đổ nước mắt ra khóc. And our tears haven't flown yet. Chúa Giêsu quý vị không phải là giờ điểm này Chúa mới cầu nguyện đâu. Mỗi ngày thường xuyên Chúa cầu nguyện thâu đêm quý vị. Jesus, this wasn't the only time that Jesus, He prayed every day. Chúa cầu nguyện thâu đêm. And He prayed throughout the night. Tín đồ ngày đây ngủ thâu đêm. And all His disciples sleep through the night. Ngủ thâu đêm thì nhiều lắm. Most of us sleep through the night. Nhưng mà cầu nguyện thâu đêm đó thì But praying through the night, tôi xin thú tội với quý vị. I have to admit to you, Tôi cũng ngủ thâu đêm chưa. I sleep through the night as well. Cầu nguyện mấy tiếng đồng hồ thì có. I pray many hours, but Ban đêm cầu nguyện mấy tiếng đồng hồ nhưng mà chưa bao giờ thâu đêm hết. I haven't truly never prayed through the night before. Nhưng mà chúng ta bước đi theo đường lối Chúa, xin Chúa giúp đỡ để chúng ta đi theo đường lối của Ngài. But we need the Lord help for us to follow Him. Quý vị nhớ là chỉ có cầu nguyện ở trong cuộc chiến tâm linh thì mới dẫn chúng ta đến đắc thắng quý vị. Only prayer and just to overcome the spiritual battle can help you achieve a victorious life. Không phải cầu nguyện cho có lợi quý vị. Not just prayer in words. Không phải là chúng ta đến chúng ta nói với Chúa, Chúa ơi xin Chúa giúp con để con làm cái này. Just don't come to the Lord and say, Lord, please help us to do this and this. Chúa ơi giúp cho con để con đừng có nóng thánh nữa. Help me, Lord, not to be angry. Và
chúng ta đứng lên chúng ta bỏ đi. And then you stand up and walk Nhưng mà away. thực sự cầu nguyện này đó quý vị, Kinh Thánh nói rằng là chăn chiến với nó. And when the scripture talks about prayer is a battle, continuous battle. Kêu la lên Chúa ơi giúp con. And cry out, Lord, help me. Khi chúng ta cầu nguyện như vậy đó quý vị, sự đắc thắng sẽ đến. And when you come, when you pray with your heart, Xin Chúa giúp đỡ chúng ta. the Lord will help you and victory will come. Trong Matthew đoạn 26 câu 41 nói như vậy quý vị, Chúa nói hãy thức canh và cầu nguyện. In Matthew chapter 16 verse 24 says, stay and pray. Kẻo các người xa vào trước cám dỗ, tâm thần thì muốn lắm nhưng xác thịt thì yếu đuối. Keep watching and pray and you might not enter into temptation. The spirit is willing but the flesh is weak. Quý vị biết cái câu này là cái câu lần đầu tiên Chúa Giêsu kêu tất cả các sứ đồ lại để cầu nguyện thiết tha với Chúa đó quý vị. You know, this is the first time the Lord has called all the disciples to come with Him and pray in the garden. Chúa nói cái câu này đó là vì nhiều lần Chúa trở lại, Chúa thấy họ ngủ. But He said it's because He have seen them many times falling asleep. Chúa đem họ vô trong cái vườn Gethsemane để họ cầu nguyện với Chúa. So He brought them to the garden and asked them to pray with Him. Thay vì cầu nguyện thì họ ngủ. But they fall asleep. Cho nên chính vì vậy đó quý vị, tất cả các sứ đồ đầu tiên họ đã vấp ngã. But because of that, most of the disciples, all the disciples fell. Nhưng mà nó thay đổi quý vị, sau đó nó thay đổi. But then they would change. Quý vị nhớ sau đó rồi đó, họ nói là mỗi ngày họ hẹp lại, họ kiên nhẫn, họ cầu nguyện, họ kiên nhẫn, họ cầu nguyện liên tục quý vị. And remember in Acts that all the disciples would come together every day and pray. Khi họ kiên nhẫn cầu nguyện thì sự đắc thắng đến quý vị nhớ không? And then remember how the victory come, how the Holy Spirit came. Phía đó không còn sợ hãi, nó đứng trước dựa lưng Chúa và giảng lời Chúa một cách mạnh mẽ. And Peter was no longer shy; he was preaching in over 1,000 people. Sự đắc thắng chỉ đến khi mà chúng ta thực sự cầu nguyện trong sự tranh chiến quý vị. Victory comes when you pray. Buổi sáng nay có những gì ở trong đời sống quý vị? Is there anything in your life right now? Và bấy lâu nay quý vị phải vật lộn với nó. And that you have been battling with? Sự kiêu ngạo ở trong đời sống của mình. Maybe it's the pride in your life. Những điều gì đó khiến cho chúng ta ở trong sự khổ nạn đó. And maybe there's something that has been bringing struggle to your life. Và xin Chúa giúp đỡ chúng ta để chúng ta đến, vì Chúa nói rằng là chúng ta phải cầu nguyện. Vì chúng ta tâm thần thì muốn nhưng mà xác thịt rất là yếu đuối. We have to pray because our flesh is weak. Quý vị ơi, tôi xin nói lại quý vị, tất cả những chuyện đau khổ hầu như trong đời sống quý vị là bởi vì chúng ta chưa chết với con người cũ của quý vị. I can tell you most of the reason that we suffer through our life is because our own self haven't been dead yet. Bây giờ tôi khích lệ quý vị, thí dụ quý vị nhớ lại trong tuần qua, một tuần thôi. I just ask you, hey, just review this past week. Là tự nhiên mình có một buổi nào đó gây lộn với vợ của mình. Is there a time when you fight with your husband and your wife? Và mình ăn không ngon, ngủ không yên. And you couldn't sleep, you couldn't eat. Quý vị nhớ lại, tự vì bà vợ của mình chỉ nói những cái gì mà chút xíu thôi xúc phạm của mình. And remember that your wife was saying something just a little bit but would hurt your pride. How dare you talk to me like that? Làm sao em dám nói với tôi như vậy? I don't have to translate, okay. Làm sao mà anh lại dám nói với tôi như vậy? How dare you speak to me like that? Quý vị, rồi sự kiêu ngạo đó nó nổi lên ở trong mình. And the pride grow in yourself. Và làm gì? Mình ăn không được, mình ngủ không yên. And then we couldn't sleep and we couldn't eat. Quý vị nhớ lại đi. And remember that moment. Thay vì Chúa dạy mình phải nói trung thực, mình cứ nói láo, xong về nhà mình đáp ăn lên chán. And the Lord teaches us to speak truth in humility, and then we go back and think about what we said. And khi mình nói láo đó, mình về nhà mình nói, không biết nãy mình nói gì với bà đó. And then we forget and we lies and we forget even the lies that we say. Không biết mình nói gì với ông đó. What did we say to our spouse? Và mình cố gắng làm sao đó để cho người ta đừng có phát hiện cái nói láo của mình. And then we try to cover ourselves with more lies. Và chúng ta tiếp tục trong sự sợ hãi đó. And we continue to live in fear and anxiety. Những cái điều quý vị xét lại đi, mà sáng nay là chúng ta đến để kỷ niệm Chúa đã thắng quý vị. I ask you to remember those things as we come together this morning to remember His victory.
Mà nếu chúng ta không đi trong đắc thắng đó, thì sự sống lại của Chúa đó chẳng có ý nghĩa gì hết. But if we don't walk in victory, then His resurrection is meaningless. Chúa đã thắng để chúng ta đắc thắng đó quý vị. He resurrected so that we can live in victory. Hãy đến với cái vườn Gethsemane và cầu nguyện hết lòng với Chúa. And it starts with the Garden of Gethsemane. Tôi đảm bảo cho quý vị, I assure you. lần sau bà vợ mình có nói gì đó mình cười. Next time your wife says something, you just smile. Không phải là mình đang bị tâm thần quý vị. It's not because you're crazy. Nhưng mà vì Chúa đã giúp đỡ mình quý vị. But because the Lord had transformed your heart. Cái sự kiêu ngạo đó không còn có trong mình. He has taken away your pride. Mỗi lần quý vị bị như vậy đó, quý vị hãy nhớ lại. And every time you come to this battle, you remember. Hãy nhớ lại rằng là chính Chúa Giêsu, chính Chúa của tôi mà người ta còn nhục mạ chứ tôi là ai? Remember the Lord Himself was spit on and was making fun of. Then who am I? Chính Chúa của tôi bị người ta nhổ vào trong mặt. If my Lord gets spit on His face. Vợ tôi mới nói vô mặt tôi thôi, nó tiền. Yeah, my wife yelled at me. That's nothing. Mới vừa nói thôi không có gì hết. That's nothing. Người ta chỉ mới vừa nói thôi, chưa có ai đụng gì đến tôi hết, chẳng có nhầm nhò gì hết. Yeah, they just thought my wife didn't even spit on me, so it's okay. Là vì chúng ta được thay đổi quý vị. Because that when the Lord has transformed you and took away your pride. Chúa thực sự biến đổi con người của mình. The Lord transformed your heart. Và xin Chúa giúp đỡ chúng ta để chúng ta đến ở trong kỷ niệm Chúa phục sinh. So may the Lord help us to remember His resurrection. Nhiều chúng ta cần được phục sinh quý vị. We all need the resurrection in our life. Nhiều chúng ta cần được thay đổi. Because we all need change. Và cái bước đầu tiên ở tại đây là vườn Gethsemane. And it starts with the Gethsemane garden. Trong sự cầu nguyện. In prayer. Rồi chúng ta mới đi con đường kế tiếp ở đây là con đường khổ nạn. And then there will be the road of suffering. Nếu chúng ta không hết lòng cầu nguyện, chúng ta không thể đi qua được quý vị. Without prayer, we will not be able to conquer the suffering. Có thể chúng ta đi đúng giờ đi đến con đường Via Dolorosa này, nhưng mà tôi sẽ tiếp tục phần tới. We don't run out of time today, but I'll continue next week. Ở trong Ma-thi-ơ đoạn 16 và 24 lời Chúa nói rằng Đức Chúa Giêsu bèn phán cùng môn đồ rằng nếu ai muốn theo ta thì phải liều mình vác thập tự giá mình mà theo ta. Cái chữ liều mình này trong nguyên bản đó là cái chữ hãy quên mình đi chứ không phải liều mình. In Matthew chapter 16 verse 24, Jesus said to the disciples, if anyone desires to come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Tôi xin nhắc lại quý vị, Chúa dùng hai cái động từ tại đây quý vị. I want to remind you that the Lord used two verbs. Cái đầu tiên đó là hãy quên mình. The first verb is deny yourself, forget about yourself. Thứ hai là vác thập tự giá. And the next one is pick up the cross. Và đây là cái điều kiện không thể thiếu được, tiếng Anh gọi là prerequisite. And these are the two prerequisites. Không thể thiếu được khi chúng ta muốn theo Chúa quý vị. And you cannot miss these two verbs if you want to follow Jesus. Thực sự quý vị buổi sáng nay ai là người thực sự muốn theo Chúa? Do you want to follow Jesus this morning? Who do you want to Nếu do? tôi hỏi chắc chắn quý vị sẽ giơ tay lên. If I ask a question, many of you will raise your hand. Nhưng mà sáng nay tôi xin nói lại quý vị rằng Chúa nói rằng là phải quên mình và phát thập tự giá. The Lord is saying, if you want to follow me, deny yourself and pick up the cross. Nếu buổi sáng nay quý vị muốn theo Chúa thì Chúa nói hãy quên mình và phát thập tự giá mà theo Chúa. Deny yourself and pick up the cross. Cái chữ mà quên mình ở tại đây đúng quý vị có nghĩa rằng là despise không thành vấn đề tôi là người thành công như thế nào. Deny yourself is forget about how successful you are. Không thành vấn đề tôi là ai. Doesn't matter who you are. Và ở tại đây đó là chúng ta chết với lại cái từ chối chính mình. Nó có nghĩa là cái bản chất con người của mình nó muốn làm gì đó thì mình không bao giờ theo cái ý của nó, chiều theo cái tư duy. And that's whatever your flesh and your pride want to do, you don't follow it. Cái này là Chúa nói là hãy vác thập tự giá là như vậy, phải quên mình là như vậy. That's what it means to pick up the cross. Hãy quên mình quý vị. And deny yourself. Hãy nói tôi không là ai hết. I am nobody. Nếu quý vị còn nghĩ rằng là tôi, I am someone. And if you think that you are someone, nếu mình nghĩ tôi là người nào đó đó, thì chúng ta sẽ rất dễ rơi vào trong cái sự xác thực, kiêu ngạo và vấp ngã trước mặt Chúa. And it will be so easy to fall into temptation. Chúa nói hãy quên mình, đừng cởi mình là ai hết.
The Lord said, deny yourself, consider yourself nothing. Chúa Giêsu là Đức Chúa Trời tạo dựng nên muôn loài vạn vật đó quý vị. Jesus is the Lord, He's the creator of all things. Kinh Thánh nói là chẳng vật nào được tạo dựng nên mà không bởi Ngài. The scripture says there's nothing is created without Him. Chúa chỉ đến trong thân thể con người để chết thay cho tội lỗi chúng ta thôi. And He incarnated to a human person so that He can die for us. Nếu Chúa không quên mình, Chúa có thể đến thập tự giá không quý vị? If He didn't deny His deity, He couldn't walk to the cross. Quý vị ơi, ma quỷ vừa gặp Chúa đó thì sắp mình xuống trước mặt Chúa và sợ hãi trước mặt Chúa. You know the demons saw Him and they all have to bow down in front of Him. Thiên sứ gặp Chúa đó là Chúa nó phán một tiếng là thiên sứ phải bay ào ào đi làm công việc Chúa. The angel come in front of Him. He said one word, they would all fly away. Chúa đến, Chúa nói, Chúa không là ai hết. But He come to us and He said, I am nobody. Trước lúc đó quý vị, Chúa rửa chân cho các môn đồ. And before that, He washed His disciples' feet. Rửa chân cho môn đồ có nghĩa là một đầy tớ quý vị. He washed the feet of His servants. Đức Chúa Trời còn đang trở nên một con người và trở nên đầy tớ của mọi người. The all-powerful God become the lowest of all. Mà nếu chúng ta bước đi theo Chúa và chúng ta luôn luôn tôi đây. But if you follow God and you say, no, I am here, I am. Và chúng ta không quên mình. And we don't deny ourselves. Chúng ta không coi cái con người của mình là cao trọng. And we keep thinking that we're the highest. Và chúng ta cứ tiếp tục làm theo cái xác thịt của con người mình. And we follow what our flesh wants to do. Thì chúng ta không thể vác thập tự giá được đâu quý vị. Then there's no way we can pick up the cross. Đầu tiên là Chúa nói hãy quên mình. The Lord said, deny yourself. Kế tiếp là Chúa nói hãy vác thập tự giá. Then take up your cross. Vác thập tự giá để làm gì? Why do we even pick up a cross? Để đi con đường Via Dolorosa, con đường mà Chúa đã đi qua quý vị. So we can go through the route of Via Dolorosa, the route of suffering. Và sáng nay chúng ta đến để chúng ta kỷ niệm Chúa sống lại. So this morning when we come in remembrance of His resurrection, quý vị hãy nhớ lại. Remember, mình cần phải đi qua con đường của khổ nạn quý vị. At one point or another, we have to go through this route. Con đường mà mình phải quên mình. The route where you deny yourself. Con đường mà mình phải chịu đựng vì danh Chúa. And pick up the cross for Him. Có một người nói với tôi là một xưa đi với Chúa khổ vậy đi với Chúa chi? And one might tell me that pastor it's so hard to follow God. Why do I want to do that? Quý vị ơi, sự khổ nạn mà mình đi qua tạm bợ trong đất này rất là ngắn. But brothers and sisters, the suffering that you have go through is truly temporary and short. Bây giờ có hai cái khổ nạn, quý vị muốn đi đúng đường nào? There's two ways of suffering. Which one you want to go? Một khổ nạn đi ở trong thế gian này rất là ngắn thôi, mà nếu chúng ta không đi đó thì chúng ta sẽ đi con đường khổ nạn sự chết đời đời đến địa ngục. Quý vị muốn đi con đường nào? The short suffering on earth or the eternal suffering in hell? Nếu chúng ta không đi con đường khổ nạn này thì chúng ta không bao giờ tránh được con đường khổ nạn sự chết đời đời đến địa ngục đâu quý vị. And if we don't follow Jesus, we will just straight to the eternal suffering. Cho nên chúng ta chịu đựng vì danh Chúa rất là ngắn trong cuộc đời này quý vị. So the time that we suffer for Him is really short. Nhưng thật ra mình nói chịu đựng đó, cái đó đem đến sự vinh hiển và sự cao trọng cho mình đúng quý vị. But when we say suffer, we are bringing glory to ourselves. Quý vị tôn trọng với những người nhịn nhục hay là quý vị tôn trọng với người nào mà đụng tới một cái là nổi đùng đùng lên, quý vị tôn trọng ai? Which one you respect more, the people who are suffering or the people who are so prideful? Chúng ta tôn trọng những con người họ không sống theo xác thịt nữa mà họ sống theo đường lối của Chúa. And we normally have more respect for the people who don't follow their flesh. Cho nên khi chúng ta đi theo Chúa, nó không phải là nói là khổ nạn, nhưng mà thực sự chúng ta được người khác yêu thương mình hơn. So that like when we say we are going suffering, you know, we don't deserve that credit. Nếu quý vị sống theo lời Chúa đó, quý vị yêu thương mọi người đó, ông chồng bà vợ quý vị yêu thương quý vị liền. But I assure you that if you go on the route of suffering and deny yourself, your spouse, your family will love you. Nếu thực sự quý vị vào nhà thờ, quý vị làm theo lời Chúa, quý vị yêu thương mọi người hết. But I assure you, when you come to church and you show Christ's love to the people around you, quý vị tự nhiên được yêu mà quý vị. You will be loved. Tự vì mình tưởng là mình đi theo lời Chúa mình sẽ khổ nạn, không, cái đó là con đường đi đến vinh quang và đi đến sự sống đó quý vị. Because the route of suffering is many times the route leading to victory and love. Xin Chúa giúp đỡ chúng ta để chúng ta sẵn sàng vác thập tự giá đi qua con đường khổ nạn.
So may the Lord help us to pick up this cross and follow Him. Nó không lâu đâu, sau khổ nạn đó là victory của The Empty Tomb đó quý vị, sự đắc thắng của ngôi mộ trống. Because after the victory is after the suffering is the victory and the full life. Buổi sáng nay về chúng ta cần phải làm gì? So what do we need to do this morning? Chúng ta bước đi theo Chúa. We follow Him. Thì Chúa nói với chúng ta một điều tại đây. Because He tells us, quên mình. deny yourself. Khó lắm quý vị, phải không quý vị? It's very hard to deny yourself. Cho nên Chúa mới dạy chúng ta hãy bước vào vườn Sinh Gethsemane. That's why He asked us to come to a garden to pray with Him. Hãy cầu nguyện thật nhiều để cái con người đó, cái con người cũ nó sẽ chết đi. And pray so that the Lord will help you to get rid of your own self. Và họ được giải thoát. And then you will be rescued. Và khi mình vác thập tự giá đó, mình đi theo Chúa đó quý vị. So when you carry that cross to follow Him, con đường mà người ta tưởng là bị sỉ nhục, and the road that you thought gonna be full of shame, nhưng mà ngày hôm nay đó quý vị, hàng triệu người mỗi năm đến Jerusalem. But today millions of people come to Jerusalem. Và người ta kể rằng là đến cái con đường đó là một vinh dự cho mình. And they say that it's an honor to walk through the Villa de la Rosa Và nhiều road. người đến đó họ muốn vác cái thập tự giá, họ muốn cảm nhận coi Chúa đã đi qua như thế And nào. many people want to pick up a physical cross and walk on that road so they can experience what Christ experienced. Thật sự đó là cái điều mà Chúa muốn chúng ta kinh nghiệm quý vị. The Lord wants us to experience that. Vác thập tự giá là để chúng ta bắt chước Chúa, chúng ta đi qua đường Chúa. Pick up the cross and follow Him. Quý vị ơi, buổi sáng nay chúng ta đến ở trong nhà Chúa. This morning we come to God's house. Đừng bao giờ chúng ta nghĩ rằng là tôi sẽ cut the corner hay là đi con đường tắt. And don't think yourself that I found a corner, a shortcut. Mục sư ơi, tôi muốn thẳng đến cái sự sống lại thôi, sự sống đời đời. Pastor, I want new life. I want eternal life now. Chúng ta không thể nào nói với Chúa, Chúa ơi, con không muốn cái vườn Gethsemane mà Chúa đã đi qua. But Pastor, I don't want to go through the prayer. Con muốn đi qua con đường khổ nạn mà Chúa đã đi qua. I don't want to follow Christ who's suffering. Con không muốn đi qua cái đồi mà con phải bị đóng đinh một cách đau đớn. I don't want to die to my own self. Nếu chúng ta không sẵn sàng đi qua điều đó thì chúng ta không bao giờ thấy được sự đắc thắng trong đời sống mình. Then we won't experience a victorious life. Tuần tới chúng ta sẽ trở lại, chúng ta sẽ thấy cái ngôi mộ trống rất là quan trọng quý vị ơi. Next week we'll come back and we'll talk about the importance of the empty tomb. Có hai cái điều mà trong ngôi mộ trống bắt buộc phải xảy ra. There's two things that happen in the empty tomb that have to happen. Thứ nhất là cái miếng vải liệm xung quanh Chúa đó phải được cởi ra. The first thing is the shroud, the fabric that was covering the body has to be taken off. Và dầu rằng Chúa sống lại mà cái tấm liệm nó quấn xung quanh Chúa đó, Chúa cũng chẳng làm được gì hết. But because if Jesus resurrected and come alive again, if he's covered and tied with this shroud or this fabric, he can't go anywhere. Cái tấm liệm đó phải cần tháo gỡ ra quý vị. That shroud and that fabric has to be torn apart. Tuần tới chúng ta sẽ thấy là làm sao để chúng ta tháo gỡ cái tấm liệm đó. Next week we'll talk about how do you remove that bondage of that fabric. Và khi Chúa sống lại rồi đó, còn một cái nữa đó là cái tảng đá đó quý vị, nó phải gì? Remove, nó phải lăn ra chỗ khác. The second thing that has to happen is the stone has to be removed. Trong đời sống của chúng ta quý vị ơi, có nhiều người còn những tấm liệm quấn xung quanh mình lắm. You know, many of our life we still have this shroud, this fabric bondage us and cover us and tie us together. Còn có những hòn đá đang chôn mình ở trong đó. And there's many stones that's covering your life and preventing you from walk out in victory. Sự đắc thắng thực sự là cho những người thoát khỏi những tấm liệm đó. The true resurrection life after only happen if you can remove those two things. Họ có thể đi ra cái và tảng đá đó phải được rời đi quý vị. That you'll be able to walk freely and walk out there free. Xin ta đồng đứng lên trong giờ này. Please stand with me. Chúng con cảm ơn Chúa vì hành trình phục sinh mà Chúa Ngài đã dạy chúng con. Oh Father, thank you for teaching us about the journey that you went through. Để buổi sáng nay chúng con đến trong nhà Chúa. This morning we come to your house. Để chúng con vâng phục Chúa. That we can obey you. Nguyện xin Chúa Ngài giúp chúng con từ đây trở đi. Help us, Father. Chúng con sẽ bước đi theo Chúa trong hành trình phục sinh. That we can follow your journey. Chúa tha thứ cho chúng con nếu bấy lâu nay chúng con theo Chúa mà chưa bao giờ chúng con bước vào đường Gethsemane cầu nguyện trong sự chinh chiến. Oh Lord, forgive us if we follow you and we haven't come to the garden of prayer and ask for your help.
và chúng con không hề sẵn lòng đi vào con đường khổ nạn. That we were not willing to deny ourselves and follow you. Và không bao giờ sẵn lòng để Chúa đóng đinh cái xác thịt này trên thập tự giá. And that we were not willing for you to kill our own self and crucify our own self. Mình xin Chúa giúp đỡ May you help us. để thực sự sự sống lại của Chúa. That we can have a new life just like you did. Không phải chỉ là những ngày lễ Chúa ơi, Not just on the holidays. nhưng mà đó là một sự biến đổi thực sự trong đời sống chúng con. That's truly that we can have new life. Xin Chúa giúp đỡ. May you help us, Father. Con cầu nguyện trong danh Chúa. And we praise your Son Jesus' name. Amen. Amen. Chúng ta cầu nguyện.